Nhà sản xuất Anh Trai Vượt Ngàn Chông Gai lên tiếng về lùm xùm các anh tài bỏ tập trong buổi tổng duyệt concert. Giữa lúc tình hình tập luyện căng thẳng để chuẩn bị chào đón 20.000 khán giả tại concert, các thành viên ekip không tránh được mâu thuẫn, to tiếng với nhau. Sự vụ ồn ào nhất hiện tại là việc đạo diễn Đinh Hà Uyên Thư nổi nóng, lớn tiếng mắng nhiều anh tài trẻ tuổi bỏ ngang buổi duyệt sân khấu để đi ăn. Khi khoảnh khắc này được tung trên các nền tảng đã làm dấy lên làn sóng tranh luận lớn. Ngay trong đêm ngày 18 tháng 10, nhà sản xuất Anh Trai Vượt Ngàn Chông Gai đã lên tiếng làm rõ sự việc, cho biết trong quá trình tập luyện căng thẳng, một số hiểu lầm có thể xảy ra do mệt mỏi và thông tin chưa được truyền đạt trọn vẹn.